Chào mừng quý khán giả đã đến với kênh tin tức showbiz Việt Nam. Kính chúc quý khán giả có những giây phút trải nghiệm thật tuyệt vời bên chúng tôi. Tìm ra Facebook trẻ trâu nên mạng nguyên rủa cố nghệ sĩ Chí Tài, đáng lẽ phải chết sớm hơn. Không chỉ ngông cuồng trên mạng xã hội, nam thanh niên này còn thách thức cư dân mạng đến xử lý mình. Bên cạnh sự thương tiếc dành cho cố diễn viên danh hài Chí Tài, đâu đó trên mạng xã hội, nhiều người nên lợi dụng nỗi đau này để đặt điều vu khống, câu view, thậm chí còn xúc phạm người đã khuất với những từ ngữ rất phản cảm. Ồn ào của gamer Duy Nguyễn bị showbiz dàn nghệ sĩ xử đẹp chưa kịp nắng xuống, mới đây dư luận lại tiếp tục dậy sóng khi một thanh niên chỉ mới sinh năm 2002 nhưng lại buông nhiều từ ngữ vô văn hóa, thản nhiên gọi cố nghệ sĩ Chí Tài bằng thằng, mày, tao. Thậm chí trẻ trâu này còn thách thức anh em xã hội và khẳng định mình không phải dạng tép riu giống như vụ của gamer Duy Nguyễn đâu. Sau khi bài viết được chia sẻ, cư dân mạng đã nhanh chóng tìm ra Facebook của đối tượng. Trên trang cá nhân, người này giới thiệu mình sống tại Cần Giuộc. Qua các hình ảnh tự đăng tải cho thấy trẻ trâu này hiện đang làm nghề bảo vệ và có niềm đam mê lớn với xe độ. Phía dưới bài viết, nam thanh niên liên tục thách thức cư dân mạng bằng nhiều bình luận như: anh em xã hội thích thì xuống kiếm, mình chỉ nói sự thật thôi, không đồng quan điểm có thể lướt. Tuy nhiên, đây chỉ là mặt nổi của bảng của tảng băng chìm. Không chỉ riêng của nghệ sĩ Chí Tài, trước đó tại nhiều tang lễ của nhiều người nổi tiếng như Anh Vũ, Mai Phương, vân vân, các đối tượng YouTuber, TikToker, vân vân đã tự cho mình quyền lực khi tung nhiều hình ảnh riêng tư, quay phim bất chấp dù không được sự chấp thuận của phía gia đình, không chỉ tạo nên những hình ảnh nhếch nhác vô cảm. Hành động này một lần nữa cho thấy suy nghĩ hạn hẹp của một bộ phận giới trẻ. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi video clip. Nếu hay, quý vị hãy chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ kênh càng ngày càng phát triển. Xin trân trọng cảm ơn quý vị rất nhiều.